Clip này từng gây tranh cãi dữ dội trên mạng xã hội Mỹ cách đây khoảng 3 năm. Thời điểm đó, chủ đoạn video đã phải gỡ bỏ vì quá rùng rợn, khiến người xem nổi da gà. Tuy nhiên, hàng loạt bản sao đã được lưu lại và chia sẻ lại khắp nơi, khiến nó bùng nổ trở lại cùng vô số bình luận, trong đó có hàng trăm nghìn người khẳng định rằng đây là một trong những đoạn camera đáng sợ nhất từng được ghi nhận. Theo thông tin từ người đăng, đoạn video được quay tại một ngôi nhà nhỏ ở vùng ngoại ô bang Arizona, nơi một cặp vợ chồng trẻ cùng hai đứa con, cô con gái lớn và một bé trai mới hơn 3 tuổi vừa chuyển đến sinh sống. Họ chỉ mới dọn về được 2 tuần thì những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xuất hiện vào ban đêm. Tiếng bước chân trên hành lang, tiếng đập phá đồ vật, bóng đèn tự bật tắt và âm thanh thì thầm phát ra từ phòng trẻ nhỏ, dù camera không ghi nhận bất kỳ ai khác trong nhà. Ban đầu, cả hai chỉ nghĩ đó là lỗi kỹ thuật hoặc do gió lùa. Nhưng rồi, trong một đêm tháng 11, camera an ninh đặt trong phòng ngủ của đứa con trai nhỏ đã ghi lại điều khiến người xem lạnh sống lưng. Mọi thứ hoàn toàn yên tĩnh cho đến khi đồ vật trong nhà phát ra tiếng động mạnh, cánh cửa tự đóng sập. Đứa trẻ bị nhấc bổng lên không trung và người mẹ bị kéo chân ra khỏi phòng, trong khi khung hình không hề xuất hiện bất kỳ ai khác. Cảnh tượng khiến người xem chỉ biết im lặng và nổi da gà. Nếu bạn muốn xem trọn vẹn đoạn clip gốc chưa từng công bố, nơi chi tiết cuối cùng khiến cả cộng đồng mạng phải cạn lời, hãy nhấn đăng ký kênh ngay bây giờ, vì phần tiếp theo sẽ cho thấy thứ xuất hiện sau đó thực sự là gì. Ngôi nhà nhỏ nằm ở vùng ngoại ô yên tĩnh, nơi mà vợ chồng họ tin rằng sẽ là khởi đầu bình yên cho một cuộc sống mới. Nhưng chỉ sau 2 tuần dọn về, mọi thứ đã bắt đầu trở nên khác lạ. Những âm thanh kỳ quái giữa đêm, tiếng bước chân di chuyển trên hành lang dù cả nhà đều đang ngủ, và cánh cửa thường xuyên tự động đóng sập như có ai đó đang ở bên trong. Tối hôm đó, cả hai vợ chồng phải ra ngoài có việc, để lại hai đứa con ở nhà cô chị nằm nghỉ ngoài sofa, còn cậu em nhỏ 3 tuổi đang ngủ trong phòng riêng. Mọi thứ yên ắng cho đến khi một tiếng sập cửa vang lên dữ dội, khiến cô bé giật mình choàng dậy. Cô gọi em nhưng không thấy tiếng trả lời. Cô liền dậy đi kiểm tra tình hình không khí trong nhà, dường như lạnh buốt. Khi cô lên cầu thang kiểm tra em thì phát hiện cánh cửa mở như thể có ai đó vừa đột nhập vào căn nhà. Cô quay lại đóng cửa và tiếp tục lên cầu thang. Kỳ lạ thay lại nghe tiếng đập cửa bên ngoài. Cô bé từng bước run rẩy tiến đến, nhưng khi vừa chạm tay vào tay nắm cửa, bước ra ngoài hoàn toàn không có ai. Camera đã ghi lại khoảnh khắc rợn người, cánh cửa tự đóng lại ngay trước mặt cô, trong khi khung hình hoàn toàn không có ai khác ngoài chính cô gái nhỏ. Cùng lúc ấy, trên tầng, con chó của gia đình đột nhiên sủa dữ dội, quay đầu nhìn về phía phòng em trai như cảm nhận được điều gì đó đang xảy ra. Nó lao tới, nhưng khi đến trước cửa phòng thì bất ngờ khựng lại, gầm gừ liên tục, đuôi cụp xuống. Camera trong phòng trẻ nhỏ ghi lại toàn bộ, cậu bé vẫn nằm trong cũi, tay ôm món đồ chơi, cho đến khi một lực vô hình kéo chân cậu về phía cuối giường, rồi từ từ nhấc bổng cơ thể đứa trẻ lên, khiến món đồ chơi rơi xuống sàn. Không có bất kỳ ai xuất hiện trong khung hình. Nhưng sự việc chưa dừng lại ở đó. Vài đêm sau, khi người mẹ đang du con ngủ, ánh đèn trong phòng bất ngờ chập chờn. Cô định đứng dậy, kiểm tra, thì một lực mạnh vô hình kéo chân cô ra khỏi giường, khiến cô ngã xuống nền nhà và bị lôi thẳng ra ngoài hành lang.
Cô vùng vẫy, hét lên cầu cứu, nhưng camera cho thấy không có một bàn tay nào, chỉ là cơ thể cô bị kéo đi một cách lạnh lùng và dứt khoát. Kể từ đêm đó, không ai trong gia đình dám ngủ riêng nữa. Họ lắp thêm camera khắp nơi, nhưng chính những đoạn ghi hình ấy lại khiến người xem phải lạnh sống lưng, vì thứ đang trú ngụ trong căn nhà này dường như không muốn họ rời đi. Sau khi đoạn clip lan truyền trở lại trên TikTok, YouTube và Reddit, cộng đồng mạng nhanh chóng chia thành hai luồng trái chiều. Một bên tin rằng đây là bằng chứng thật về hiện tượng siêu nhiên, linh hồn vẫn quanh quẩn trong căn nhà cũ, trong khi bên còn lại cho rằng toàn bộ chỉ là một trò dựng phim khéo léo. Người dùng có tên Paranormal Ái bình luận: "Tôi đã xem hàng trăm video dạng này, nhưng chưa từng thấy chuyển động nào tự nhiên đến vậy. Cánh cửa đóng rầm, rèm cửa lay nhẹ, rồi con chó sủa hướng lên trần nhà, không hiệu ứng nào có thể tái hiện được cách ánh sáng phản chiếu ấy." Một tài khoản khác, Amanda giờ, được cho là sống cùng khu với gia đình, kể lại: "Tôi ở gần đó, đêm hôm đó thực sự có nghe tiếng la thất thanh. Cảnh sát có đến kiểm tra, nhưng không phát hiện gì bất thường sáng ra, căn nhà lại sáng đèn dù họ nói tối đó cúp điện." Một người tự nhận là đồng nghiệp cũ của người chồng viết: "Trước khi họ dọn đi, anh ta từng kể cảm giác như bị theo dõi. Camera thường bật lúc nửa đêm, ghi lại vài giây rồi tắt. Mỗi lần như vậy, file đều có tên kỳ lạ. Tôi nghĩ họ đã thật sự gặp phải thứ gì đó." Cuối cùng, bình luận được lan truyền nhiều nhất thuộc về tài khoản Ghostwatcher: "Tôi không thấy đáng sợ, mà là buồn. Có thể đó không phải ma, mà là ai đó từng sống ở đây, chưa thể rời đi. Họ không hại ai cả, chỉ muốn được chú ý, được nhớ đến." Theo quan niệm tâm linh đặc biệt là trong văn hóa Á Đông và Việt Nam, mỗi ngôi nhà đều có linh khí riêng, được hình thành từ những năm tháng con người sinh sống, vui buồn, thậm chí là mất mát trong đó. Chính vì vậy, việc mua lại một căn nhà cũ không đơn thuần là chuyện chuyển nơi ở, mà còn là bước chân vào không gian từng in dấu linh hồn của người khác. Dân gian vẫn có câu, nhà có người ở lâu năm, đất có thần trấn giữ. Khi một người ra đi trong chính căn nhà ấy, đặc biệt là khi ra đi đột ngột, chưa trọn duyên, chưa yên tâm với người thân linh hồn, họ có thể chưa kịp rời khỏi không gian cũ. Những nơi từng có người nằm lại, nếu không được làm lễ trấn an hoặc xin phép đúng cách, thường dễ sinh ra hiện tượng vòng lưu trú linh hồn vương vấn quanh căn nhà, gây nên những dấu hiệu bất thường mà khoa học chưa thể giải thích. Trong trường hợp này, ngôi nhà ở vùng ngoại ô nước Mỹ mà cặp vợ chồng trẻ mua lại vốn được giao bán với giá thấp hơn thị trường. Người dân địa phương từng đồn rằng chủ cũ qua đời trong chính căn phòng này là phòng ngủ của cậu bé nhỏ. Họ sống vội, không tìm hiểu kỹ, cũng không làm lễ nhập trạch hay xem hướng, chỉ đơn giản dọn đến ở. Và rồi, từ đó, mọi điều lạ bắt đầu. Một số chuyên gia phong thủy khi xem lại đoạn clip đã cho rằng hướng cửa chính đối diện bàn thờ, luồng khí đi thẳng mà không có vật chắn là điều tối kỵ. Nó khiến dương khí trong nhà khó tụ, còn âm khí dễ xâm nhập. Con chó trong nhà thường sủa về góc cầu thang hoặc trần, nhà đó có thể là biểu hiện của việc cảm nhận năng lượng khác thường, điều mà con người mắt thường không thấy được. Theo tín ngưỡng dân gian Việt Nam, nếu vô tình mua phải ngôi nhà có người nằm lại, cần thực hiện nghi lễ tẩy uế, an vị long mạch, xin phép gia chủ cũ, để linh hồn họ được yên ổn và rời đi thanh thản. Nếu không, vong có thể bám theo người mới đến, hoặc cố gắng giao tiếp qua các dấu hiệu tiếng động, điện tắt mở, hoặc những hiện tượng không thể lý giải. Nhiều người xem clip còn bình luận rằng sự việc này có thể không mang tính đe dọa, mà chỉ là một linh hồn chưa được siêu thoát đang cố gắng báo hiệu sự hiện diện của mình. Có lẽ họ từng yêu thương nơi ấy, từng gắn bó với căn phòng, với tiếng bước chân đứa trẻ, với hình ảnh gia đình đoàn tụ. Và khi người mới đến, họ chỉ muốn nhắc rằng ta vẫn còn ở đây. Trong thế giới tâm linh, đôi khi nỗi sợ hãi không đến từ những gì ta thấy, mà đến từ những gì ta không hiểu. Bởi như lời một vị sư già từng nói, nhà có người khuất không đáng sợ là khi ta bước vào mà chẳng hề biết họ vẫn đang ở đó lặng lẽ nhìn và chưa thể đi. Ở chiều ngược lại,
Nhiều chuyên gia kỹ thuật cho rằng các hiện tượng trong clip hoàn toàn có thể được lý giải. Camera an ninh hoạt động trong điều kiện ánh sáng yếu, dễ bị hiệu ứng motion glitch, khung hình bị lệch vài mili giây khiến đồ vật trông như bị kéo hay trôi. Tiếng cửa đập mạnh có thể đến từ hiện tượng chênh lệch áp suất khi nhiệt độ trong nhà và ngoài trời thay đổi đột ngột. Về mặt tâm lý, các nhà nghiên cứu cũng chỉ ra rằng khi sống trong không gian mới, đặc biệt là nơi từng có lời đồn, con người thường tự gia tăng mức độ cảnh giác, khiến mọi tiếng động nhỏ cũng bị diễn giải thành báo hiệu. Trẻ em dễ bị ám ảnh hơn người lớn cơn mơ, bóng tối, ánh đèn chập chờn, tất cả có thể hòa trộn trong tiềm thức rồi phản chiếu lên camera qua hành động bất thường. Nói tóm lại, giữa ranh giới của khoa học và tâm linh, có lẽ điều khiến người xem lạnh gáy nhất không phải hiện tượng lạ video, mà là cảm giác mơ hồ rằng có thể đâu đó trong chính căn nhà mình đang ở cũng tồn tại những điều mà khoa học chưa thể gọi tên. Nếu bạn tin rằng có thứ gì đó vẫn còn quanh quẩn trong căn nhà ấy, hãy để lại bình luận phía dưới. Còn nếu bạn nghĩ tất cả chỉ là ngẫu nhiên, hãy cho chúng tôi một like. Video vẫn còn tập tiếp theo hấp dẫn và kịch tích hơn. Đừng quên bấm đăng ký kênh để được thông báo xem video sớm nhất nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.